พอ YouTube พอ YouTube บ้างทอดอะไรlỗ mà hốp lỗ bà lái lỗ đi xa bà lái bao nhiêu tới không xa bà lái cây giống cây hụt kia cây hụt kia ra rồi cây là lúc này cây nói cây nhóm cây nói nhóm là kia có một cái lúa rồi nè lỗ nè lẹ quạt nó mò lỗ đâu chẳng cắt đi một cái mà vậy mấy nó nhọt thô rồi đấy mấy bạn có cái trên nhóm cái gì ra có cái gì sao ở đây cái đang ở đây ná đây cho mình đã đi sang anh đố như gì
ngon này. Nhưng ăn tem mẹ. Hả? Mà tắt cái bàn tay. Ram bàn tay mà. Đây lên nào. Hả? Thấy bàn tay lên nào. Thấy bàn gì tray ra bà. Báo gì chân đã.